có quân địch. Chạy mau, chạy mau. Thứ 3 giờ phát hiện có máy bay địch, cần chặn lại. 2201 đã hiểu, chúng tôi phụ trách chặn lại. Tạm biệt. Tạm biệt. Đi chết đi.
một báo cáo. Tôi bị 2 chiếc máy bay bám theo. Đạn hết rồi, dầu cũng hết rồi. Xin hạ cánh khẩn cấp. Vào thời khắc này, không ai biết Cao Chí Hàn đang nghĩ gì. Trốn khỏi Phụng Thiên đã 7 năm rồi. Đây là lần đầu tiên anh ấy dùng danh nghĩa chiến sĩ lái máy bay lao vào quân Nhật Bản. Gracia, bây giờ em có tốt không? Bây giờ em đang ở đâu? Giữa em và máy bay anh đã chọn cái sau, là muốn có một ngày có thể lái máy bay tiêu diệt Đông Dương. Cho đến bây giờ, anh mới có thể tự an ủi mình, có lẽ lựa chọn của anh ngày đó là đúng. Nếu không, em và Lệ Lương, Hữu Lương sẽ trở thành nút thắt không thể mở ở trong lòng anh. Suốt đời anh cũng không thể tha thứ cho chính mình. Các anh em, cao độ 2000, hướng 10 giờ, chuẩn bị tấn công. 2208 nhận lệnh. Đèn hiếu hướng 11 giờ tấn công. 2205 đã hiểu. Máy bay địch. Quân địch đến rồi. Là người Liên Xô. Không, là quân Liên Xô không có hát. Trung đội 2, xuống mau lên máy bay, mau lên máy bay.
久打开家里装置。trúng mục tiêu. Đám khốn kia, đừng quên chúng ta còn phải chạy xô. Vào thời điểm Trung Quốc đang cầu hòa bình với bên ngoài và dẹp loạn trong, đột nhiên xảy ra sự kiện Lưu Câu Kiều, không chỉ khiến cho người dân nước ta đau buồn phẫn nộ, dư luận khắp thế giới cũng vô cùng kinh động. Kết quả của việc này không chỉ là vấn đề sống còn của Trung Quốc, sẽ là nguồn gốc của họa phúc cho nhân loại trên thế giới. Chờ chút, tôi không muốn nghe nói nhảm. Cậu hãy chọn trọng điểm để nói. Dạ, trọng điểm chính là câu này. Nếu chiến tranh nổ ra, vậy thì đất không phân biệt Nam Bắc, người không phân biệt già trẻ. Bất luận là ai, cũng đều có trách nhiệm tham gia, mỗi người phải ôm quyết tâm hy sinh. Những điều này chỉ là lòe thiên hạ thôi. Đảng Cộng sản nói thế nào? Đảng Cộng sản gửi điện báo tới cả nước, nói chỉ cần toàn dân tộc thực hiện kháng chiến mới là lối thoát duy nhất của Trung Quốc. Các cậu có cho rằng quốc cộng sẽ liên thủ không? Theo tình báo tôi nắm được, sau sự kiện Tây An, tất cả các bức điện tuyên truyền ở Diên An không còn xuất hiện những lời lẽ phản tưởng nữa, chỉ là nói vậy thôi. Theo hiểu biết của tôi về người Trung Quốc, nội chiến là bản chất xấu của dân tộc này. Ngay cả quân phiệt ở khắp các nơi cũng không thể chỉ huy được. Người Trung Quốc là một nắm cát rồi, là một người khổng lồ yếu đuối. Đây chính là sự toàn bộ bí ẩn. Nếu đế quốc Nhật Bản không hiểu được điều này, thì cũng không dám gây chiến với con quái vật khổng lồ này. Các cậu cũng biết, ông nội tôi, bố tôi, bao gồm cả tôi, đều là người kinh doanh. Tôi muốn kết thúc cuộc chiến này càng sớm càng tốt, để quay về với ngành cũ của mình. Tôi nghĩ ngày này không còn xa nữa. Chiếm Bắc Bình và Thiên Tân, dụ sư đoàn chủ lực của Trung Quốc tiến về phía Bắc, sau đó quyết chiến ở Hoa Bắc. Quyết chiến, cái tôi cần chính là các vị có hiểu ý của tôi không? Ý tôi nói, diệt hóa chỉ cần 3 tháng. Đây không phải là sự kiêu ngạo của tôi, mà là sự đồng thuận quốc tế. Sử Địch Uy tướng quân của Tùy viên quân sự Mỹ tại Trung Quốc cũng nhận định như thế.
3ヶ月だけですよ。それは私の傲慢じゃなくて Báo cáo tư lệnh sân bay Liên Sơn bị nhóm máy bay quy phần lớn Quang Minh đã hy sinh vì tổ quốc. Không thể nào. Điện thoại bị gián đoạn rồi. Đây là điện báo của sĩ quan tham mưu may mắn còn sống. 司令官、連山空港は飛行機に襲撃され、ほとんどの人は殉職しました。これは不可能だ。電話中断されました。参謀からの最後の電報です。Mau gửi báo cáo tới lục quân. Hãy nói do tôi không làm tròn trách nhiệm. Dạ. Khốn kiếp. Đây chỉ là tạm thời. Lệnh tác chiến cho trận đánh quyết chiến Hoa Bắc của quân Quang Đông đã sẵn sàng. Trong vòng vài ngày tới sẽ chiếm đóng Bắc Bình và Thiên Tân. Máy bay của quốc quân, máy bay của quốc quân. Còn có máy bay của Nhật Bản, bắn cho tôi. Lái xe kiểu gì vậy? Cậu đánh cậu ấy làm gì? Cậu tiếp tục lái về phía trước. Tổng bí thư, chúng ta rút về phía sau thôi. Đã nói tôi sẽ phải tới tiền tuyến thăm hỏi thương binh. Nơi này vẫn chưa tính là tiền tuyến. Nhưng nếu tiếp tục tiến về phía trước thì rất nguy hiểm. Hạ quan không thể đảm bảo sự toàn của phu nhân. Hàng trăm nghìn chiến sĩ đã hy sinh vì đất nước. Tại sao tôi không thể vượt qua? Tưởng phu nhân, tưởng phu nhân.
Tưởng phu nhân, tổng bí thư, tưởng phu nhân, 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 tưởng phu nhân. Ôi Chúa ơi, cô ấy vẫn còn sống. Tỉnh lại đi, hãy mở mắt ra, nhìn tôi đi. Trời ơi, cô ấy hôn mê rồi. Có lẽ Chúa sẽ đánh thức cô ấy. Tôi biết rồi. Phu nhân, mặt cô rất bẩn, trên người cô rất bẩn, quần áo cô rất bẩn. Cô là một người đẹp, không được như thế này. Dáng vẻ này sẽ khiến cả thế giới cười nhạo cô. Vây xung quanh tôi làm gì vậy? Đỡ cô ấy dậy. Tới bên này, đi nhanh, nhanh. Bên này. Bây giờ cô có cảm thấy tốt hơn không? Tôi thở khó khăn, thở là liên đau luôn. Tôi cảm thấy xương sườn của tôi có thể đã bị gãy. Tôi lo sợ chúng ta chỉ có một sự lựa chọn. Về Nam Kinh. Dạ. Hỏi thăm thương binh trên mặt phải có nụ cười. Nhưng cô khó mà làm được điều này. Nếu cần thiết, tôi sẽ luôn mỉm cười. Chúng ta đi. Đi chậm thôi. Đừng giả chết nữa, chỉ bị thủng một lỗ ở tay thôi. Cùng lắm là bị chấn động não thôi. Tỉnh dậy đi. Tỉnh dậy đi. Tôi đang ở đâu thế này? Nếu anh còn nhận ra tôi thì biết mình đang ở đâu. Đi nói với đội trưởng, người không sao nữa. Sao rồi? Súng của tôi đâu? Cầm lấy. Hán tặc không thể sống chung, nổ súng đi. Câu cậu nói là những gì ủy viên trưởng đã nói vào năm Dân Quốc thứ 25. Bây giờ là Dân Quốc năm thứ 26. Đội trưởng. Đây là Thẩm đội trưởng, anh trai của Thẩm Dĩ Cẩm. Xin chào. Không nhận nhầm chứ? Anh ấy chính là Cao Chí Hàn ở trên báo sao? Sao có thể sai được chứ? Tôi đã từng nói với anh ấy từng là trưởng quan của tôi. Tên của anh vang dội khắp Diên An. Chu Mao đại diện cho Bác Lộ cùng Tân Tứ quân liên hợp gửi điện báo cho Nam Kinh, thể hiện sự tôn kính đối với các tướng sĩ quốc quân trong đại chiến Tùng Hộ. Cảm ơn các anh đã cứu tôi. Bây giờ tôi muốn biết khi nào có thể đưa tôi về Kiển Kiều. Chúng tôi đang liên lạc với Nam Kinh. Chắc chỉ trong vòng 3 ngày thôi. Cảm ơn. Chào Tổng Bí Thư. Tôi đại diện cho toàn thể tướng sĩ không quân đến thăm cô. Hôm nay, tiêu đề trên các tờ báo lớn là phu nhân là tấm gương trong cuộc kháng chiến chống Nhật. Quá khen rồi, quá khen rồi. Có tin tốt nào cho tôi không? Ngày cô tới tiền tuyến để thăm hỏi, Thẩm Dĩ Cẩm của đại đội 4 đã dùng phương thức tự sát để gây thiệt hại nặng nề cho tàu sân bay Kaga. Tại sao bây giờ mới nói cho tôi biết? Hôm đó khi cô nhập viện, hôn mê bất tỉnh. Phản ứng của Nhật Bản thế nào? Dư luận trong nước của Nhật Bản chấn động toàn diện. Nói, sự ngăn cản của chúng ta đã chấm dứt. Huyền thoại diệt Hoa trong 3 tháng. Rất nhiều phụ nữ đã ra ngoài đường khóc. Lại nghe nói, một câu thần chú mới phổ biến trong không quân Nhật Bản. Nói nếu muốn ai xui xẻo, thì nói khi ra ngoài đường sẽ gặp Cao Chí Hàn.
Đúng rồi, Cao Chí Hàn thế nào rồi? Báo cáo trung thực, cậu ấy bị thương rồi. Sau khi hạ cánh khẩn rơi vào tay quân du kích Ân Tứ quân Hoán Nam. Nhưng mà, bị thương không nghiêm trọng. Chúng ta sẽ đón cậu ấy về sớm thôi. Nói thật với tôi, anh có lạc quan về cuộc chiến này không? Lạc quan. Lý do. Một trong số lý do. Người xưa đã nói, người công lý là sự khởi đầu của mọi thứ, cũng là nền tảng của mọi lợi nhuận. Trận chiến này, Trung Quốc là thầy của công lý, tận dụng mọi thứ, nên thắng và bắt buộc phải thắng. Anh và tôi đều không muốn làm vong quốc nô. Tôi có tiếp xúc với các quan chức lãnh đạo của quý đảng, không phải ai cũng lạc quan như anh. Sự lạc quan của tôi không liên quan tới bọn họ. Tôi biết mẹ tôi, cha tôi, con gái tôi, vợ tôi, còn có Đại Lão Lưu. Đại Lão Lưu là cháu của tôi, làm thợ đóng giày ở quê. Và còn có lính cần vụ của tôi. Các anh em của bọn họ đều muốn thắng. Trung Quốc có thắng được hay không phụ thuộc vào bọn họ. Còn về những lý do khác nữa, chính là Đảng Cộng sản của các anh. Nói thế nào? Nếu không tận mắt nhìn thấy, tôi thật sự không tin các anh có thành ý trong kháng chiến. Nhưng tôi không nói gì cả. Anh có biết không, cùng nằm trong tuần tự kháng chiến, Nam Kinh chỉ cho chúng tôi địa bàn kháng chiến. Hầu như không có đồ gì cả. Súng, đạn dược, lương, thực phẩm, tất cả những thứ này đều dựa vào bản thân tự gom. Sĩ quan vừa báo cáo là tiểu đoàn trưởng, ăn mặc như kẻ ăn xin vậy. Chúng tôi chỉ dựa vào điều kiện này. Trì hoãn một trung đoàn Nhật Bản đến Thượng Hải viện trợ. Vậy thì anh hãy trực tiếp đi tới Nam Kinh tìm ủy viên trưởng để càm ràm. Tại sao không nói về em trai tôi, mà cứ phải chờ tôi hỏi? Anh cứ nói đi. Tôi và anh giống nhau, đều bò ra từ đống người chết. Thẩm Dĩ Cẩm lái máy bay, đánh chìm tàu máy bay Kaga. Cậu đấy để lại một bức di chúc. Tôi đã nói lính cần vụ gửi về quê của anh rồi. Trong đó có một đoạn nói về anh. Cậu ấy nói hãy chuyển lời tới anh trai của tôi. Vì sự hiềm khích của quân đội hai đảng, nhiều lần gặp mặt, đều có sự mâu thuẫn trong lời nói. Bây giờ vì đã có chung một kẻ thù, cuối cùng đã nắm tay nhau trong chiến hào. Cái gọi là trong sự hài hòa hoàn hảo. Em cảm thấy rất may mắn. Sau khi Cao Chí Hàn được đưa về Nam Kinh, đầu tiên điều trị tại Bệnh viện Quảng Tế Hàng Châu, sau đó được chuyển đến một bệnh viện ở Vũ Hán. Theo chẩn đoán của bác sĩ đưa ra, phải ít nhất 4 tháng thì vết thương của anh ấy mới lành. Trung tuần tháng 9 năm 1937, anh ấy được một chiếc máy bay chuyên dụng đưa tới Lư Sơn điều trị vết thương. Đó là khoảng thời gian tĩnh lặng, xa rời chiến tranh. Đồng hành cùng anh là món ăn ngon, cảnh đẹp và sự chăm sóc chu đáo của hai người phụ nữ. Thằng cả à, con nói con xem. Cả ngày con cứ xỉ cái mặt ra, con thiếu gì chứ? Tưởng ủy viên trưởng chẳng phải đã thưởng cho con 15.000 tệ sao? Chúng ta có ăn có mặc. Hai mẹ con ở bên cười cùng với con nói xem con thật sự là anh hùng. Con cũng không cần phải giả bộ ở trước mặt người nhà nữa. Sao nào, chọc giận mẹ rồi kìa. Việc con phiền lòng không liên quan tới hai người. Vậy con bị câm rồi sao? Đến rắm cũng không đánh. Hôm kia con đã gọi điện cho Nam Kinh, nói sân bay Kiển Kiều bị quân Nhật Bản ném bom rồi. Hôm qua
Hôm qua trên báo nói không quân Trung Quốc đã không còn tồn tại. Hôm nay, bây giờ thì sao? Trong buổi phát thanh sáng nói người Nhật Bản từ trên biển viện trợ binh tới Thượng Hải. Bọn chúng từ Kim Công Đình, cầu Kim Ti Nương, Kim Sơn Vệ, Kim Sơn Chủy Tàu kia đồng thời đổ bộ vào những điểm chiến đấu quan trọng này. Xuống phía dưới chính là sông Hoàng Phố rồi. Đó là điểm mấu chốt của chiến dịch. Không phải con nói những chuyện này là để cho mẹ hiểu hay là con dâu hiểu? Mẹ của Hữu Lương hiểu. Em không hiểu. Anh đến Lư Sơn để dưỡng thương cần có tâm trạng tốt. Nếu người Nhật Bản vượt qua sông Hoàng Phố thì sẽ chiếm lĩnh khu vực sông Tùng. Tới lúc đó, đường sắt hộ hàng sẽ bị cắt đoạn. Phía Bắc, nếu như quân Nhật vượt qua sông Tô Châu, vậy thì 70 vạn quốc quân ở Thượng Hải sẽ bị tấn công từ cả hai phía. Nếu thật sự như vậy sẽ rất nguy hiểm. Con nói với mẹ những điều này làm con nói ra chỉ khiến cho mẹ lo lắng. Con nói mẹ con không giúp được gì cả. Nếu như mẹ có thể biến, mẹ sẽ biến ra một quả bom. Mẹ sẽ cho nó nổ thành 8. Không được thì mẹ biến thành nổ chết bọn chúng. Thì trong lòng mẹ cũng cảm thấy thoải mái. Mẹ chỉ là người vô tích sự, chỉ có thể giúp con chăm sóc con gái, nấu cơm. Mẹ còn là người độc miệng, đến định con cũng không biết. Mẹ, được rồi, là con không đúng. Mẹ không nên nói với mẹ những việc này. Trưởng quan, sao vậy? Tưởng phu nhân đến thăm anh. Đang ở đâu? Ở phòng của anh. Ôi mẹ, nhìn mẹ làm gì? Mau đi đi. Mau mang cái này đi cho nó. Sau khi sân bay Kiển Kiều bị đánh bom, người Nhật Bản lên tiếng nói Trung Quốc từ nay sẽ không còn không quân nữa. Tổng bí thư, chúng ta còn bao nhiêu máy bay nữa? Tổn thất nặng nề, chỉ còn lại 30 chiếc máy bay. Trần Thành vừa gửi điện báo cho tôi, nói không quân Nhật Bản làm điều sằng bậy. Quân phòng thủ các nơi của chúng ta chỉ có thể nhìn lên trời trong vô vọng. Tổng bí thư, nếu phu nhân có thể giải quyết vấn đề của máy bay, tôi có thể chứng minh cho người Nhật không quân Trung Quốc vẫn tồn tại. Tôi chính là muốn nghe lời nói này của cậu. Mỗi lời tôi nói dưới đây, cậu phải nghe cho rõ. Dạ. Bởi vì trên biển, tuyến giao thông của không quân đều bị người Nhật Bản chặn hết rồi. Ủy viên trưởng quyết định dùng giá cao mua một lô máy bay chiến đấu IAC của Liên Xô. Lô hàng đầu tiên trong vòng 1 tuần sẽ tới Lan Châu. Nhưng tôi cần tìm một người chỉ huy có thể sánh bằng với Cao Chí Hàn, dẫn dắt phi công đón máy bay, và sau một thời gian huấn luyện ngắn sẽ trở lại trận chiến Tùng Hộ. Không cần so sánh. Nếu như Tổng bí thư tin tưởng tôi đồng ý tự mình tới đó. Nhưng vết thương của cậu vẫn chưa lành. Tôi vẫn còn tay phải vẫn có thể kéo cần điều khiển được. Tôi đã hỏi qua bác sĩ rồi. Nếu như vết thương của cậu tái phát, cánh tay trái của cậu có lẽ sẽ tàn phế. Quốc sự rất quan trọng, vết thương là chuyện nhỏ. Được. Vậy cậu càng phải nghe rõ hơn. Tôi đã thảo luận việc này với Chu Chí Nhu, chuẩn bị đề nghị với ủy viên trưởng cải tổ không quân, tái cơ cấu lại 3 đại đội máy bay ném bom và máy bay vận chuyển. Cậu sẽ là tư lệnh của đại đội khu trục cơ. Chí Hàn sẽ dùng hành động để báo đáp sự tin tưởng của bí thư và ủy viên trưởng. Được. Bảo trọng. Cứ như vậy, Cao Chí Hàn ở Lư Sơn không được mấy ngày thì đã vội vã trở về Kiển Kiều ở Hàng Châu. Theo ký ức của Diệp Dung Nhiên, ở trên đường xuống núi, Cao Chí Hàn hát ngâm nga không ngừng. Không ai biết trong lòng anh ấy đang nghĩ gì.
lính gác. Còn mình cậu thôi à? 2 người. Mỗi người canh gác một cửa, tình nguyện canh gác. Những người còn lại ở đâu? Ngoại trừ người chết và bị thương ra thì không còn lại bao nhiêu. Bên trên có lời tạm thời giải tán đại đội 4, biên chế vào đơn vị khác. Vốn dĩ tôi cũng có thể đi. Vậy tại sao cậu lại không đi? Cút đi. Đại đội 4 họ Cao. Cho dù cút thì tôi cũng phải chờ lệnh của anh. Chuẩn bị hát. 814 Tây Hồ Tân. Cao Chí Hàn tướng quân bay. Nghe thấy chưa? Đôi mắt giận dữ, máu sục sôi. Không có. Nghe kỹ vào. Vùng tay hô lớn nâng cao đôi cánh. 814 Tây Hồ Tân. Cao Chí Hàn tướng quân bay. Đôi mắt giận dữ, máu sục sôi. Vùng tay hô lớn nâng cao đôi cánh. 814 Tây Hồ Tân. Cao Chí Hàn tướng quân bay. Đôi mắt giận dữ, máu sục sôi. Thông báo cho những người còn sống của đại đội 4. Hãy nói Cao Chí Hàn quay về rồi. Dạ. Nào hãy nghe cho rõ đây. Dưới đây tôi sẽ tuyên bố một mệnh lệnh. Ngồi xuống cả đi. Ngồi xuống. Bổ nhiệm Cao Chí Hàn đội trưởng đại đội 4 khu trục cơ, làm tư lệnh trưởng quan tổng đội khu trục cơ mới, đồng thời cũng giữ chức vụ đội trưởng đại đội 4. Lệnh này Tưởng Trung Chính ủy viên trưởng quân sự chính phủ dân quốc. Tôi còn muốn nói với mọi người, tôi đã nhận được sự đồng ý của cấp trên. Nếu như tôi hy sinh, sẽ do Lý Quế Đông đội trưởng đại đội 2 đảm nhận vị trí của tôi. Nếu như Lý Quế Đông hy sinh, sẽ do Lưu Quý Cương đội trưởng đại đội 3 tiếp nhận vị trí của Lý Quế Đông. Đã nghe rõ chưa? Nghe rõ rồi. Tôi nghe nói kiêm nhiệm chức vụ đội trưởng đại đội là đề xuất của Mao Ban Sơ. Tôi cũng nghe nói rồi. Có biết tại sao không? Tôi chỉ biết Thượng Hải sắp không giữ được rồi. Bạch Sùng Hy tìm lão già khóc lóc. Nếu như đội ngũ còn không rút thì đội ngũ sẽ bị sụp đổ hết. Ủy viên trưởng để tôi làm tư lệnh tổng đội khu trục cơ là vì muốn tôi giữ lấy Nam Kinh. Như thế là đúng rồi. Cái gì đúng rồi? Nghe nói ở trong cuộc họp Tưởng phu nhân đặc biệt đề xuất, vì anh đang bị thương nên chủ yếu sẽ chỉ đạo quân khu trục, có thể không cần lái máy bay. Mao Ban Sơ ngại phản bác, chỉ có thể để cho anh kiêm nhiệm đội trưởng đại đội 4. Anh không muốn lái máy bay cũng không được. Không phải. Rốt cuộc anh muốn nói gì? Mao Ban Sơ muốn mượn tay người Nhật Bản giết chết anh, có biết không? Bây giờ là thời chiến, nên đoàn kết một lòng. Đừng nói những lời gây ra chia rẽ này. Được, xem như tôi chưa nói gì được. Tôi chỉ muốn nhắc nhở anh, nếu không sớm muộn gì anh cũng sẽ chết trong tay anh ta. Lần trước anh rơi vào tay của Tân Tứ Quân. Mao Ban Sơ tiết lộ với phía quân thống, nói người này vẫn luôn thích nổi loạn. Nếu như đầu quân cho đảng Cộng sản thì hậu họa nghiêm trọng, chẳng thà sớm. Nếu như anh không tin, tôi sẽ nói bạn của tôi ở quân thống lấy tài liệu ra. Ngay cả kế hoạch hành động cũng đã viết xong rồi. Sau đó chỉ vì lời nói của Tưởng phu nhân. Tưởng phu nhân nói gì? Nói ngay cả Cao Chí Hàn còn không tin được, thì quốc quân còn gì đáng tin nữa. Tôi không hiểu. Anh có 3 lý do buộc phải chết.
Thứ nhất, chiến công xuất sắc. Anh đã cướp đi hào quang của toàn bộ lực lượng không quân. Thứ hai, anh đã chiếm được lòng tin của tưởng phu nhân, có thể sẽ thay thế Mao Ban Sơ. Còn có điều thứ ba, cũng là chí mạng nhất. Mao Ban Sơ nghi ngờ anh thông qua Hứa Tranh nắm được thóp của anh ta. Cảm ơn. Nhưng mà tôi cũng biết, sau khi Thượng Hải bị chiếm đóng thì sẽ tới lượt Nam Kinh. Nam Kinh là thủ đô của một nước. Nếu thật sự như vậy, những người lính chúng ta không còn mặt mũi nào đối mặt với nhân dân nữa. Muốn tôi canh giữ Nam Kinh, không cần Mao Ban Sơ phải chơi xấu tôi, lão đây cũng sẽ tự lái máy bay. Thay vì bị đâm sau lưng bởi chính người của mình, thà chết ở trên trời, chết ở trong tay lũ giặc Nhật. Báo cáo, Tổng đội trưởng, đây là bản điện báo vừa mới nhận được. Cái gì? 13 máy bay chiến đấu IAT của Liên Xô sẽ lập tức bay đến Chu Gia Khẩu Hà Nam. Ban đầu dự kiến bay thẳng đến Nam Kinh. Hiện nay thời tiết rất xấu. Không biết anh Chí Nhu có suy nghĩ gì? Bây giờ Thượng Hải bị chiếm đóng, tình thế cấp bách. Không quân Nhật Bản đang chờ ném bom máy bay mặt đất của chúng ta. Lúc này không bay phải chờ tới lúc nào? Vừa rồi, Ủy viên trưởng đặc biệt gọi điện tới, nói hai chúng ta bàn bạc một giải pháp hoàn hảo. Mưa lớn như thế này đúng là không thích hợp bay. Tôi kiến nghị, chờ thời tiết tốt lên rồi mới bay. Anh Ban Sơ, cái giá chờ đợi này anh và tôi có trả nổi không? Anh Chí Nhu, đây là 13 máy bay chiến đấu. Nếu như biết rõ thời tiết xấu không thể bay, mà vẫn bay, ai sẽ gánh trách nhiệm? Tôi nghĩ vẫn nên hoãn lại chuyến bay. Thông báo phát điện báo nói bọn họ hoãn lại chuyến bay. Dạ. Báo cáo Phó Tổng Chỉ huy, lô máy bay đầu tiên có 13 máy bay H-16 đã từ Lan Châu thuận lợi đáp đến Chu Gia Khẩu Hà Nam. Nếu như anh đồng ý, tôi muốn bay thẳng đến Nam Kinh. Tôi đã gửi điện khẩn đi, cậu không nhận được sao? Nam Kinh đang mưa rất lớn, khí hậu rất khắc nghiệt, vẫn nên để hôm khác. Chắc anh hiểu rõ hơn tôi. Thượng Hải đã thất thủ rồi. Đội hàng không 1 Canh Tân của Nhật âm thầm di chuyển đến Bắc Bình. Mục tiêu của bọn chúng chính là máy bay của trên mặt đất. Điều này nguy hiểm hơn khí hậu. Này Cao Chí Hàn, cậu sợ rồi. Kể từ ngày 14 tháng 8, tôi chưa từng đến việc sống sót. Đó là vô kỷ luật. Cậu phải hiểu rõ, bây giờ là tôi đang chỉ huy, không phải cậu chỉ huy tôi. Lính trực, có. Hôm nay không bay nữa. Bọn họ làm gì vậy? Trưởng quan, đây là Quách trưởng quầy của Tường Vân Các ở trong thành. Vị này chính là Cao tư lệnh mà anh muốn gặp. Cao trưởng quan, nghe danh đã lâu, nghe danh đã lâu. 3 chữ Tường Vân Các này do Hoàng đế Đạo Quang đặt. Cũng không phải ai cũng có thể tới. Nghe nói cậu đã dẫn theo các anh em tới. Tôi đã sai đầu bếp làm vài món, mong cậu nể mặt. Tường Vân Các là một nhà hàng lớn. Đám lính nghèo chúng tôi không đủ khả năng chi trả số. Cao trưởng quan, cậu nói những lời này là đang vả vào mặt tôi đấy. Các cậu mạo hiểm cả tính mạng, tôi còn để tâm tới tiền sao? Tôi đây là đang khao thưởng cho các dũng sĩ kháng chiến. Lời này tôi thích nghe. Hai vị này là... Qua đây. Cao trưởng quan, đây là hai nhân vật lớn nhất trong gia Chu Gia Khẩu của chúng tôi. Các cậu ngồi đây ăn, bọn họ sẽ đứng ở kia hát để cho các anh em được vui vẻ. Hai vị.
không bị ướt chứ? Nam Kinh mưa rất lớn, máy bay Chu Gia Khẩu không thể bay về. Đợi anh ở trạm tiếp theo. Đi nhé. Dừng xe. Tất cả tập hợp. 5 phút trước, tin tức tới từ Nam Kinh. 13 máy bay chiến đấu Liên Xô của đám cao chí hàng bay đã tới Chu Gia Khẩu. Mục tiêu hành động lần này của chúng ta chính là tiêu diệt toàn bộ bọn chúng. Lập tức bay. Dạ. Hay hay hay. Hay hay hay.
Kéo cảnh báo, dạ. Toàn đoàn lên máy bay, chỗ không đậu xe lập tức bay, dạ. Nhanh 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 lên máy bay, lên máy bay. Nhanh nhanh nhanh. Nhanh. Bắn bắn bắn. Tất cả mọi người động tác nhanh lên. Bắn. Chuẩn bị chiến đấu. Ngắm chính xác mục tiêu. Động tác nhanh. Nhanh nhanh nhanh. Nhanh. Trưởng quan máy bay. Tiếp tục. Nhanh lên. Bắn cho tôi. Giết chết hết bọn chúng. Lão Cao xông lên. Tiếp tục hát. Chúng ta không sợ lũ giặc này.
Nhanh nhanh, mau bay lên. Nhanh lên, mau bay lên. Mau kéo lên. Em từng nghĩ anh là một người ưu tú, nhưng em sai rồi. Anh là kẻ hèn nhát. Hèn nhát. Anh muốn bay Gracia. Anh muốn bay. Ngày 21 tháng 11 năm 1937, đây là ngày Cao Chí Hàn hy sinh vì đất nước. Cao Lệ Lương nói, đêm hôm đó cô ấy nằm mơ. Mơ thấy cha đã quay về. Vào cửa đã nói, con khốn nhỏ của cha, cha đã đánh đuổi giặc Nhật đi rồi. Cũng cha đi tới Nam Kinh. Cô ấy cười đuổi theo cha, đuổi tới tận đồng cỏ rộng lớn bên ngoài cửa. Tiếp theo cô ấy đã chui vào trong chiếc máy bay chiến đấu của cha cô ấy nhớ rất rõ. Hôm đó thời tiết rất tốt, mặt trời rực rỡ lấp lánh.